Em xin kính chúc tất cả mọi người có một mùa Du Lan ấm áp, an lành, an lạc bên gia đình của mình. Xin kính chúc tất cả những bà mẹ luôn hạnh phúc với gia đình, với những ông chồng, với những người con thật là bé bỏng, thật là đáng yêu của các mẹ. Em xin gửi lời đến tất cả là ai còn mẹ, xin đừng làm mẹ khóc, đừng làm buồn lên mắt mẹ nha. Đúng không ta? Ủa em đọc đúng không? Có gì đó sai sai. Rồi em không có nhớ rõ lời. Thôi bye bye cả nhà. Chúc cả nhà Vu Lan ấm áp, an lành, an lạc. Bye bye. Love you cả nhà.